số phận của trái đất trong tương lai. Liệu rằng, sau 50.000 năm nữa, trái đất chúng ta sẽ lớn lên? Dự đoán tương lai của trái đất cũng giống như dự báo thời tiết, khoảng thời gian dự đoán càng dài thì độ lệch chuẩn càng cao. Dựa theo logic này, việc đi tìm hình dạng trái đất của 50.000 năm sau là chuyện bất khả thi. Tuy nhiên, khi xem xét lịch sử địa chất của trái đất, chúng ta có thể dựa vào những quá trình bất di bất dịch như quá trình tiến hóa, quá trình tuyệt chủng, quá trình kiến tạo và quá trình thay đổi khí hậu để dựng nên viễn cảnh về địa cầu trong tương lai. Cùng tìm hiểu viễn cảnh trái đất 50.000 năm sau qua bài viết dưới đây. Những thay đổi của trái đất tự quay quanh trục và chuyển động quanh mặt trời theo một quỹ đạo có hình elip. Những chuyển động này có ý nghĩa nhất định đối với các sinh vật tồn tại trên bề mặt trái đất. Cụ thể hơn, trái đất không chỉ quay quanh trục mà còn lắc lư ở hai cực giống như đầu con quay. Các nhà thiên văn học gọi hiện tượng này là tuế sai, hay còn gọi là tiến động. Tuế sai xảy ra khi trục của một vật thể quay, lắc lư khi mô men lực tác động lên nó. Hiện tượng này thay đổi trục của trái đất theo chu kỳ 26.000 năm một lần. Hiện tại, Bắc cực hướng về Polaris sao Bắc cực. Trong vòng 13.000 năm nữa, sao Vega, sao Bạch Minh sẽ thay thế cho vị trí của sao Bắc cực và 50.000 năm sau, trái đất sẽ hoàn thành 2 chu kỳ tuế sai. Điều đó có nghĩa là chúng ta lại trở về vị trí ban đầu. Hơn thế nữa, chúng ta có thể nhận thấy rõ ràng độ lệch quỹ đạo và trạng thái nghiêng của trái đất. Sau chu kỳ 97.000 năm, quỹ đạo trái đất đã thay đổi từ dạng tròn sang dạng elip. Trong khi đó, độ lệch của trục trái đất cũng xê dịch từ 22,1 độ thành 24,5 độ. Những thay đổi này đã tạo ra ảnh hưởng rõ rệt tới năng lượng mặt trời chiếu xuống địa cầu. Trong quá khứ, trái đất đã từng trải qua kỷ băng hà kéo dài 100.000 năm với lớp băng dày che phủ khắp lục địa. Giữa giai đoạn này xuất hiện thời kỳ gian băng. Gian băng là giai đoạn ấm hơn so với các giai đoạn băng giá thuộc kỷ băng hà. Mặc dù mặt đất vẫn giữ một lớp băng dày song không quá khắc nghiệt so với các thời kỳ khác. Đây là giai đoạn khí hậu ôn hòa kéo dài hàng triệu năm. Tuy nhiên, các nhà khoa học dự đoán, trái đất hiện đang ở giữa thời kỳ gian băng và sẽ phải đối mặt với kỷ băng hà trong tương lai xa. Nhiều nhà khoa học cho biết, kỷ băng hà tiếp theo sẽ hoành hành trên trái đất trong vòng 80.000 năm tới. Vì vậy, trái đất được dự đoán sẽ trở thành nơi vô cùng lạnh lẽo với băng tuyết phủ lên tất cả các khu vực sau 50.000 năm. Tương lai trái đất từ ấm áp tới băng giá, rồi núi lửa sẽ phun trào. Nhiều người đặt ra câu hỏi là, vậy hiện tượng nóng lên toàn cầu sẽ ảnh hưởng như thế nào đến viễn cảnh tương lai đầy băng giá của trái đất? Về lâu dài, hiện tượng này không có ảnh hưởng lớn nhưng trong ngắn hạn, con người có thể nhận thấy rõ ràng những hệ quả trầm trọng của việc trái đất nóng lên. Lượng carbon dioxide trong không khí đạt mức cao nhất trong vòng 650.000 năm. Carbon dioxide khiến năng lượng mặt trời không thể bức xạ trở lại không gian, làm cho trái đất càng trở nên nóng hơn. Nhiệt độ trung bình thậm chí còn tăng lên vài độ, khiến cho băng hà tan chảy, mực nước biển dâng cao và làm ngập các vùng ven biển. Các đại dương cũng nóng lên và nồng độ axit trong nước biển tăng cao. Điều này dẫn đến cái chết hàng loạt của các rạn san hô ngầm, những loài sống dưới đại dương cũng phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Trên mặt đất, 1/4 các loài động thực vật sẽ biến mất. Trong vòng 50.000 năm nữa, chúng ta sẽ phải đối mặt với một thảm họa khiến cho vận mệnh của trái đất thay đổi. Thảm họa đó có thể là một tiểu hành tinh hoặc sao chổi đâm vào trái đất, hay một trận hồng thủy sẽ cuốn phăng đi sự sống của địa cầu. Bên cạnh đó, các nhà địa chất cho rằng, quá trình phun trào núi lửa xảy ra 50.000 năm một lần, núi lửa phun tro và khói vào khí quyển, khiến ánh sáng mặt trời không thể chiếu xuống mặt đất trong vòng từ 10 đến 15 năm. Điều này gần giống với sự kiện xảy ra 251 triệu năm trước. Sức hủy diệt của núi lửa đã từng khiến cho loài khủng long tuyệt chủng, 95% sinh vật biển và 70% động vật xương sống trên mặt đất biến mất vào cuối kỷ phấn trắng. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng, loài người đã và đang tiếp tục quá trình tiến hóa. Theo một số nhà khoa học, trong vòng 10.000 năm qua, loài người đã tiến hóa nhanh gấp 100 lần. Vì vậy hãy trông đợi rằng, con người sẽ có những điều chỉnh cần thiết để thích ứng với sự thay đổi của điều kiện sống trên trái đất trong tương lai. Vào năm 2050, máy bay chở khách siêu thanh Starliner sẽ có thể chở hành khách từ London đến Sydney chỉ trong vòng 90 phút. Ông Martin Schiffel, điều phối viên dự án Starliner tại Trung tâm Hàng không Vũ trụ Đức tin tưởng dự án có thể thu hút nguồn tài trợ tư nhân trong vòng một thập kỷ tới, cho dù ông thừa nhận nhiều thách thức vẫn còn ở phía trước cần được giải quyết. Mô hình máy bay chở khách có tốc độ gấp 24 lần âm thanh. Hiện tại, mô hình thiết kế của máy bay siêu thanh Starliner đã được hoàn thành, bao gồm một tầng tên lửa đẩy phục vụ phóng và một tầng đẩy riêng rẽ khi máy bay bay theo quỹ đạo để chở 50 hành khách bay qua nửa vòng trái đất mà không đạt tầm cao của vũ trụ. Với máy bay siêu thanh Starliner, một hành trình giữa châu Âu và Mỹ có thể được rút ngắn xuống còn hơn 60 phút. Tuy nhiên, hành khách sẽ phải trả ước tính khoảng vài trăm nghìn USD cho một chuyến bay như thế này, tương đương với chi phí cho một chuyến du lịch vũ trụ. Starliner có thể được coi là một tàu con thoi thế hệ thứ hai, nhưng với một nhiệm vụ hoàn toàn khác. Một phi hành đoàn Starliner có thể thực hiện 15 chuyến bay mỗi ngày, ông Martin Schiffel cho biết.
Sparceliner mất khoảng 8 phút để đạt độ cao khoảng 80 km thuộc tầng trên của bầu khí quyển trái đất trước khi quay trở lại trái đất với tốc độ siêu thanh hơn 24.000 km/h. Các kỹ sư hy vọng sẽ sử dụng oxy và hydro hóa lỏng để làm nhiên liệu cho động cơ. Các kỹ sư cũng tính toán sử dụng loại vật liệu tổng hợp kết hợp công nghệ làm mát và chịu nóng mới để bảo đảm cấu trúc của Sparceliner có thể chịu đựng được sức nóng khủng khiếp được tạo ra trong quá trình bay với tốc độ siêu thanh qua thượng tầng khí quyển. Với kiểu cách cánh theo phương thẳng đứng giống tàu con thoi, máy bay siêu thanh Sparceliner đòi hỏi một địa điểm phóng ở nơi không có cư dân sinh sống và hành trình được lên kế hoạch cẩn thận để tránh các vụ nổ sóng âm có thể gây ảnh hưởng tiêu cực tới khu dân cư. Năm 2050 tôn giáo nào sẽ chiếm đa số trên thế giới? Đến năm 2050, người Hồi giáo sẽ đạt đến số lượng tương đương với Cơ đốc nhân trên thế giới, trong khi Cơ đốc nhân tại nước Mỹ sẽ giảm xuống còn 2/3 dân số, theo một nghiên cứu lớn của Pew Research Center. Kết quả này được nghiên cứu trên phạm vi rộng, trong đó phân tích các xu hướng và các dự án về tăng trưởng tôn giáo trong 4 thập kỷ tới trên khắp thế giới, đã tiết lộ một số thực tế đáng chú ý. Mặc dù số lượng những người không có tôn giáo hay những người không liên kết tôn giáo đang phát triển tại Mỹ và các nước phương Tây khác, nhưng nghiên cứu cho rằng số lượng đó sẽ suy giảm. Tuy nhiên, Hồi giáo đang gia tăng về số lượng nhiều hơn so với bất kỳ nhóm tôn giáo khác, và người Hồi giáo dự kiến sẽ chiếm tới 10% tổng dân số của châu Âu đến năm 2050. Một số nghiên cứu, trong đó có một cuộc khảo sát được công bố vào tháng 3 của Barna Group, cho thấy rằng Cơ đốc giáo tại Mỹ đang thực sự suy giảm do sự gia tăng của những người vô thần. Nghiên cứu của Barna cũng nhận thấy 25% những người ngoài hội thánh tự nhận mình là người vô thần hoặc không có ý kiến. Từ chối kinh thánh và thiếu tin tưởng vào hội thánh là hai nguyên nhân chính tại sao một số người Mỹ đang bỏ đạo. Báo cáo chi tiết 245 trang của Pew nhận thấy rằng trong năm 2010, Cơ đốc nhân chiếm 31% tổng dân số thế giới với 2,2 tỷ tín đồ. Hồi giáo đứng thứ hai với 1,6 tỷ tín đồ. Tuy nhiên, Pew dự báo đến năm 2050 Hồi giáo sẽ tăng số lượng lên đến 73%. Nếu xu hướng này đúng, thì đến 2050 Hồi giáo sẽ chiếm 2,8 tỷ người tương đương 30% dân số thế giới, trong khi Cơ đốc giáo sẽ có 2,9 tỷ tín đồ hay 31% tổng dân số. Xét về tỷ lệ sinh, người Hồi giáo có con số cao nhất với trung bình 3,1 đứa con trên một người phụ nữ, trong khi Cơ đốc giáo chỉ có 2,7 con trên một người phụ nữ. Tỷ lệ toàn cầu là 2,5, tương đương với mức sinh của đạo Hindu. Hơn thế nữa, Hồi giáo dự kiến sẽ trở thành nhóm tôn giáo lớn thứ 3 tại Mỹ với 2,1%, nhiều hơn cả người Do Thái và đạo Phật. Nhìn vào các quốc gia cụ thể, hiện nay tại 159 quốc gia, Cơ đốc giáo chiếm đa số, nhưng con số này sẽ giảm xuống còn 151. Cơ đốc nhân dự đoán sẽ chiếm ít hơn 50% dân số tại Úc, Benin, Bosnia-Herzegovina, Pháp, Hà Lan, New Zealand, Cộng hòa Macedonia và Anh Quốc. Pew cho biết những dự báo của họ được thu nhập từ hơn 2,500 cuộc tổng điều tra, khảo sát và điều tra dân số trên toàn thế giới trong suốt 6 năm nỗ lực. Dự đoán tương lai trái đất trong 150 năm tới. Cuộc sống của chúng ta sẽ ra sao, thế giới sẽ thay đổi như thế nào trong một thế kỷ rưỡi nữa, cùng điểm lại một vài những dự đoán về thế giới tương lai trong 150 năm tới để xem cuộc sống xung quanh, thế giới, trái đất này sẽ biến đổi như thế nào theo nghiên cứu tổng hợp từ trang Discovery News. Không còn tế bào ung thư, cùng sự phát triển của y học, liệu bệnh tật nào có thể gây hại cho con người? 1. Y học. Với sự phát triển vượt bậc của máy móc, sự đi lên của các ngành khoa học nghiên cứu có thể giúp y học đạt được những thành tựu đáng kể, các phương pháp chữa bệnh mới xuất hiện giúp con người sống lâu hơn, vượt qua được nhiều căn bệnh hiểm nghèo hơn. Trong một thế kỷ rưỡi nữa, bệnh ung thư sẽ biến mất, các rối loạn di truyền cũng không còn nguy hiểm nữa. Lý do là vì liệu pháp gen sẽ được áp dụng phổ biến. Người ta có thể chữa bệnh cho trẻ con ngay từ khi chúng còn ở trong bụng mẹ. Bên cạnh đó, liệu pháp tế bào cũng được vận hành song song với liệu pháp gen. Phương pháp này giúp chúng ta khỏe mạnh hơn, sống lâu hơn nhờ việc thay thế các cơ quan, bộ phận cơ thể bị lão hóa, hỏng hóc. Thậm chí, các nhà khoa học còn tính tới chuyện cấy vào mỗi người một cỗ máy kích thước tế bào. Cỗ máy này sẽ đảm nhận việc phòng ngừa bệnh tật phát sinh trong cơ thể. 2. Sinh thái. Anthony Banowski, chuyên gia thuộc Đại học California, Mỹ, dự đoán rằng, trong vòng 150 đến 300 năm tới, 75% động vật có vú sẽ biến mất. Điều đó đồng nghĩa là những cư dân của tương lai chắc chỉ biết tới khỉ, tinh tinh, voi hay sư tử qua những cuốn sách lịch sử mà thôi. Cùng với đó là tình trạng báo động của biến đổi khí hậu. Với mức độ thải khí CO2 như hiện nay, trong thế kỷ tiếp theo, mực nước biển sẽ dâng lên đáng kể, khiến cư dân của một loạt những địa danh nổi tiếng trở nên quen thuộc cùng lục lội. Đó là bãi biển Miami, Bangladesh, phần lớn lãnh thổ Hà Lan, Quảng Đông, Thâm Quyến, Venice. 3. Năng lượng. Nguồn năng lượng hóa thạch đang dần cạn kiệt là điều mà cả thế giới rất lo ngại về tương lai. Ngay từ thời điểm này, chúng ta đang hướng tới việc tìm kiếm nguồn năng lượng thay thế. Trong vòng 150 năm tới, những ai sở hữu được ô tô chạy bằng xăng, dầu sẽ chỉ có thể là các tỷ phú.
Ở tương lai, nhiều khả năng nguồn năng lượng chính sẽ là năng lượng mặt trời chứ không phải là năng lượng hạt nhân nhiều rủi ro. Người ta dự đoán rằng, các quốc gia sẽ tập hợp các vệ tinh năng lượng mặt trời trong không gian lại và hấp thụ năng lượng mặt trời phục vụ nhu cầu trên mặt đất. Ngoài ra, một giải pháp cũng được các công ty tư nhân Trung Quốc đề xuất, đó là tiến hành thăm dò và khai thác các mỏ hóa thạch trên những hành tinh ngoài trái đất. 4. Con người, nhân tố trung tâm của mọi sự thay đổi chính là con người và tất cả bắt đầu từ bộ não. Sau 150 năm nữa, não người có thể kết nối trực tiếp với máy tính, không cần thông qua bàn phím. Giáo sư phẫu thuật thần kinh Douglas H. Smith cho biết, khi ấy con người sẽ thân thuộc với khái niệm kết nối ướt. Theo đó, não người được lắp những neuron thần kinh nhân tạo liên kết với máy tính, kiểm soát được hoạt động lướt web chỉ bằng thị giác. Nói đơn giản, toàn bộ lịch sử thế giới chỉ như một xung động thần kinh. Kết quả là xã hội con người có sự thay đổi căn bản. Chúng ta sẽ quen dần với việc phải có nhiều bộ mặt với mỗi quan hệ xã hội khác nhau, giống như việc có nhiều tài khoản thư cho công việc hay bạn bè vậy. Với sự phát triển của mạng xã hội như Facebook, Twitter, khái niệm riêng tư cá nhân chắc cũng sẽ không tồn tại trong hơn một thập kỷ tới. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.